em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và các em thấy hôm nay chị có một cô nàng búp bê mới rất là xinh xắn đúng không nè. Cô tóc hai bên rất là dễ thương nè, cùng với một chú mèo màu trắng. Và bên này chị có những cái phụ kiện nè, đôi cái tóc nè và những bộ quần áo rất là dễ thương. Bây giờ chị sẽ cho búp bê mặc thử những bộ đồ này nhé. Đầu tiên là một bộ đồ mặc ở nhà được thiết kế theo kiểu baby doll rất là dễ thương nè. Các em có thích những bộ đồ ở nhà được thiết kế giống như vậy không nè? Và bây giờ chị sẽ sang bộ tiếp theo nhé. Đó chính là một chiếc đầm màu tím được phối với màu vàng nè, và một chiếc nơ to ở trên phần áo nè. Và chị sẽ đeo thêm hai cái nơ ở bên tóc nha. Trông rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sang bộ tiếp theo nhé. Đây chính là một chiếc đồng phục rất là dễ thương nè. Chân váy xanh cùng với một chiếc áo cổ trắng và nền kem. Chị sẽ cho búp bê cặp theo một cái túi xách hình dề thư nha. Và bây giờ chúng ta cùng sang bộ tiếp theo nhé. Một chiếc đầm xòe rất là dễ thương màu cam đúng không nè, được thiết kế là không có tay áo nè, và chị sẽ đi kèm với hai cái cài tóc bông hoa ở trên mái tóc của cô nàng búp bê nha. Tiếp theo chính là một chiếc chân váy kết hợp với một chiếc áo khoác rất là dày nha, dành cho những mùa thu, mùa lạnh đúng không nè, và kết hợp với một chiếc mũ nha. Cuối cùng chính là một chiếc đầm 2 dây màu hồng rất là dễ thương nè, và đi kèm với một cái túi hình trái tim nè. Và các em thấy chú mèo của chị cũng đang đội một cái mũ rất là dễ thương đúng không nè. Bây giờ thì búp bê đã sẵn sàng để đi ra ngoài chơi rồi. Và các em thấy đâu là bộ đồ đẹp nhất, các em hãy cho chị biết với nha. Bây giờ thì các em hãy xem video tiếp tục để chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên các em hãy in những cái trang nền này ra nha. Và chúng ta sẽ có tất cả là 3 trang nè, với 2 trang nền và một trang chính là búp bê, chú mèo, quần áo và những phụ kiện nè. Sau đó thì các em sẽ sử dụng băng keo trong để dán ở mặt trước và mặt sau của cả tờ giấy luôn nha. Rồi chúng ta sẽ dùng kéo để cắt tất cả những cái chi tiết này ra nhé. Và đây là sau khi chúng ta đã cắt xong rồi nha. Bây giờ chị sẽ bắt đầu gắn những cái trang này lại nha. Và các em hãy chuẩn bị sẵn băng keo trong nè, hồ dán và băng keo hai mặt nữa nha. Và để những bộ quần áo dính được và có thể mặc được lên trên người búp bê thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo dán ở mặt sau của những cái bộ quần áo này nha. Và các em nhớ là chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ sắp xếp vào trong cái trang giấy giống như theo hình mẫu nè. Làm cực kỳ đơn giản thôi đúng không nha. Và các em hãy bấm like và comment ngay bên dưới video để nhận những hình ảnh này về chúng ta cùng làm và chơi nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.